Sao chị? Em vô đó giữ ở trên có tiệc trà nào đó văn nghệ. Rồi, cảm ơn chị nha. Giờ sắp mở màn nè, đi về được rồi. Cái gì? Nói gì? Giờ sắp mở màn rồi nè, đi về được. Here, land and people became one as the current to the shore, and from them rose the open, generous, true-hearted spirit of the South. Con nước lớn mang phù sa ở lại, người phương Nam giữ nghĩa đến muôn đời. Dòng sông chở nước về xuôi, chở luôn ký ức thành người thành quê. The rising tide.
tình lưu cùng nhau. Nhạc rộn ràng vui hòa ra ngày nước ngày đắm say đắm nào mới bằng về đây. Feeling good, feeling great, happy to have. Lên đâu?啊，对，你们俩是我们德国嘛？还是什么？就是他要回独立国了嘛。5年的，你看这是中国的，这中国的5年。不是这个越共民主共和。Không, ý là trong mình không bán gì.
chơi đâu.